Thím nói thật nhá, thằng Khang đừng có tự ái. Chứ mang tiếng đi Tây đi Tàu, 15 năm mới mò mặt về cái đất này, mà mày mừng tuổi cho thằng út nhà thím được đúng 500.000 bạc lẻ này à? Tiếng thím Tư Đào rít lên, xé toạc cái không khí đang cố tỏ ra ấm cúng bên mâm cơm ngày Tết. Thím cầm cái phong bao đỏ chót, ngón tay thím móc ra tờ tiền màu xanh lơ, quẩy quẩy trước mặt tôi như thể đó là một tờ giấy lộn. Thím Tư, thím nói bé thôi. Tôi khẽ lên tiếng, giọng cố giữ bình tĩnh, đầu cúi thấp xuống bát cơm. Bé cái gì mà bé? Thím Tư ném toẹt cái phong bao xuống mặt bàn đá, ngay cạnh đĩa thịt gà luộc chưa ai kịp đụng đũa. Thời buổi này, 500.000 đi chợ mua được cái gì? Mày đi nước ngoài, nghe đồn làm giám đốc, đại gia này nọ, tao tưởng mày về phải xây nhà, lát đường, hay ít nhất cũng cho các cháu mỗi đứa vài trăm đô lấy thảo. Ai dè, mày nhìn xem, nhìn cái mặt anh Thịnh con bác cả kia kìa, nó còn ngượng thay cho mày đấy Khang ạ. Tôi liếc nhìn sang anh Thịnh, anh họ tôi, người đàn ông 45 tuổi, đang ngồi rung đùi uống rượu, nhếch mép cười khẩy một cái, ánh mắt nhìn tôi không giấu nổi sự khinh miệt. Thôi thím Tư, chú nó thất cơ lỡ vận thì mình thông cảm, chứ Việt kiều mà đi xe ôm về làng là tao nghi lắm rồi. Chắc bên đó rửa bát thuê chứ giám đốc nỗi gì. Đấy chính là cái tình thân mà tôi đã vượt hơn 10.000 cây số để bay về tìm kiếm. Tôi là Khang, năm nay tôi 38 tuổi. Người ta hay bảo giàu đổi bạn, sang đổi vợ. Còn tôi thì chưa kịp đổi gì, chỉ mới đổi bộ quần áo cũ kỹ một chút, đi đôi giày sờn một chút, thì thái độ của cả dòng họ đã đổi thay nhanh hơn cả trở bàn tay. Tôi rời Việt Nam khi mới ngoài 20, mang theo cái khát vọng đổi đời của một thằng con trai nhà nghèo, cha mẹ mất sớm. 15 năm lăn lộn xứ người, từ bưng bê, rửa bát, cho đến khi gom góp từng đồng vốn mở chuỗi cửa hàng thực phẩm, rồi lấn sân sang bất động sản, tôi chưa bao giờ quên cái gốc gác của mình. Tài sản của tôi hiện tại, nếu quy ra tiền Việt, đủ để mua đứt cả cái xóm này mà không cần trả giá. Nhưng tôi không về đây để khoe của. Tôi về để tìm lại chút hơi ấm gia đình, tìm lại bác cả, cô ba, thím Tư, những người mà trong ký ức tuổi thơ của tôi, tuy có chút toan tính nhưng vẫn là máu mủ ruột già. Nhưng có lẽ tôi đã nhầm, hoặc là tôi quá ngây thơ. Chuyến bay hạ cánh xuống Nội Bài lúc 2 giờ sáng. Thay vì gọi một chiếc xe sang trọng hay nhờ tài xế riêng đến đón như mọi khi đi công tác, tôi bắt một chiếc xe khách giường nằm chạy tuyến đêm để về quê. Trên người tôi là chiếc áo khoác bạc màu mua ở chợ đồ cũ, chiếc quần kaki sờn gấu và đôi giày thể thao đã mòn đế. Hành lý vỏn vẹn một cái ba lô vải dù. Trong túi tôi, ngoài xấp tiền mặt 20 triệu đồng đổi ra toàn tờ 500.000, tôi không mang theo bất cứ trang sức hay đồng hồ đắt tiền nào. Tôi muốn biết, nếu Khang Việt kiều không phải là một cái mỏ vàng, thì liệu có còn là đứa cháu ruột trong mắt họ hay không? Vừa bước xuống đầu ngõ, cái cảm giác thân thuộc của mùi rơm rạ, mùi khói bếp xộc vào mũi khiến tôi chạnh lòng. Nhưng chưa kịp xúc động thì tiếng chó sủa inh ỏi nhà bác cả Lộc đã kéo tôi về thực tại. Ủa? Phải thằng Khang không đấy? Bác cả Lộc đang đứng tỉa cây đào phai trước sân, nheo mắt nhìn tôi qua cặp kính lão trễ xuống mũi. Bác năm nay 62, là anh cả trong nhà, vẫn quắc thước, và cái tính thích nói chuyện đạo lý thì xem ra vẫn y nguyên. Dạ, con Khang đây bác cả, con mới về. Tôi cười, gật đầu chào. Bác cả buông cái kéo xuống, không chạy ra ôm chầm lấy cháu như tôi tưởng tượng. Bác đứng im, ánh mắt quét từ đầu đến chân tôi như một cái máy scan dò tìm kim loại quý. Bác nhìn cái ba lô lép kẹp, nhìn đôi giày dính bụi đất, rồi dừng lại ở khuôn mặt hốc hác vì lệnh múi giờ của tôi. Cái háo hức trong mắt bác tắt ngấm như ngọn đèn dầu gặp gió bão. Về đấy à? Vào nhà đi. Sao đi xe khách về? Không thuê xe riêng à? Dạ không bác, con đi xe khách cho tiết kiệm. Dạo này làm ăn bên bển cũng khó khăn. Tôi buông một câu thăm dò. Ngay lập tức tôi thấy cơ mặt bác cả giật nhẹ một cái. Bác âm quay lưng đi vào nhà, giọng nói vọng ra nghe nhạt thách. Thôi vào rửa mặt mũi đi, để tao bảo vợ thằng Thịnh nó dọn cơm. Tưởng mày về hoành tráng thế nào, chứ đi xe khách thì chán chết. Bữa cơm trưa hôm đó là màn đấu tố đầu tiên. Cô ba Hồng, em gái ruột của bố tôi, nghe tin tôi về cũng lật đật chạy sang. Cô ba năm nay 58, người phốp pháp, đeo vàng đỏ tay, nhưng mở miệng ra là than nghèo kể khổ.
Vừa thấy tôi, cô đã sấn tới, nắm tay sờ nắn, nhưng mắt lại liếc nhìn cái ba lô tôi vứt ở góc nhà. Giời ơi thằng Khang, sao gầy nhom thế con? Bên đó cực lắm hả? Cô nghe người ta đồn mày làm chủ chuỗi nhà hàng gì mà? Sao ăn mặc lôi thôi lếch thếch như thằng bụi đời thế này? Dạ, chuỗi gì đâu cô ba. Tôi gắp miệng rau luộc, giọng trầm xuống. Dịch bệnh mấy năm rồi, phá sản hết cô ơi. Con cố cày cuốc trả nợ, giờ mới dám mò về thăm quê. Cũng là muốn xin bác cả cho con tá túc ít bữa. Câu nói phá sản và tá túc của tôi như một gáo nước lạnh tát thẳng vào mặt những người đang ngồi đó. Không khí trùng xuống hẳn. Thím Tư Đào đang gắp cái đùi gà định bỏ vào bát tôi. Tay thím khựng lại giữa không trung rồi lái một đường cong tuyệt mỹ thả cái đùi gà đó vào bát của chồng thím. Thế là tay trắng hả cháu? Thím Tư hỏi, giọng run run, không phải vì thương mà vì tiếc. Tiếc cho những toan tính mà thím đã vẽ ra trong đầu từ khi nghe tin tôi sắp về. Dạ, cũng còn chút đỉnh gọi là tiền xe cộ thôi thím. Tôi đáp tỉnh bơ. Và thế là bắt đầu màn kịch. Anh Thịnh, con trai bác cả, nãy giờ ngồi im, giờ mới lên tiếng. Anh ta nhấp ngụm rượu, tắc lưỡi. Tao đã bảo mà, làm ăn bên Tây đâu có dễ. Thấy người ta mang đô la về xây nhà lầu, tưởng ngon ăn, ai rẻ cũng vỡ nợ như ai. Thế tính về đây ở luôn hay sao? Nhà bác cả chật lắm, không có chỗ cho chú mày đâu nhá. Mày nói bậy. Bác cả Lộc quát con trai, nhưng cái giọng quát nghe không có chút uy lực nào, giống như quát cho có lệ. Bác quay sang tôi, mặt nghiêm nghị. Thằng Thịnh nó nói bậy, nhưng mà cũng có phần đúng. Nhà thờ tự chật chội, con cháu đông đúc. Mày về chơi vài bữa thì được, chứ ở lâu dài thì bác cũng khó xử. Mà mày về tay không thật à? Không có chút quà cáp gì cho họ hàng sao? Tôi nuốt miếng cơm mà nghe đắng nghét ở cổ họng. Đây là bác ruột tôi sao? Người luôn miệng nói về công lao tổ tiên, về tình máu mủ mỗi khi gọi điện sang xin tiền tôi gửi về sửa mỗ. Tôi đứng dậy, đi về phía cái ba lô cũ kỹ. Cả mâm cơm 6-7 cặp mắt đổ dồn theo từng cử động của tôi. Họ hy vọng tôi nói đùa. Họ hy vọng trong cái ba lô rách nát kia là những cọc tiền đô la buộc dây thun, là những hộp sô-cô-la ngoại hạng, là nước hoa, là dầu gió xanh. Tôi moi ra một xấp phong bao lì xì đỏ chót. Mắt cô ba Hồng sáng lên như đèn pha ô tô. Thím Tư Đào nuốt nước miếng ực một cái rõ to. Con đi xa về, không có gì nhiều. Tôi nói, tay chia từng cái phong bao cho mọi người. Của ít lòng nhiều, con mừng tuổi bác cả, cô ba, thím Tư với anh Thịnh. Cô ba Hồng là người nhanh tay nhất. Cô giật lấy cái phong bao, không thèm chờ tôi dứt lời, xé toạc ngay tại trận. Cái tính tham lam bao nhiêu năm vẫn không đổi, thậm chí còn trơ trãm hơn theo tuổi tác. Cô rút ra tờ 500.000 đồng. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh và chưa đăng ký, thì hãy bỏ chút thời gian đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Cả gian nhà im phăng phắc. Bác cả Lộc cũng mở phong bao của mình. 500.000. Thím Tư Đào, 500.000. Anh Thịnh, 500.000. Và đó là lúc thím Tư Đào ném cái phong bao xuống bàn và rít lên những lời cay nghiệt mà tôi vừa kể ở đầu câu chuyện. 500.000. Cô ba cầm tờ tiền lên soi dưới ánh đèn tuýp như thể sợ tôi đưa tiền giả. Mày đùa với cô đấy à Khang? Tao là cô ruột mày. Mày đi 15 năm về mừng tuổi tao 500.000. Cái này mua được hộp sữa cho cháu ngoại tao chưa? Tôi ngồi xuống ghế, nhìn thẳng vào mắt cô ba, rồi quét mắt nhìn một lượt những người thân yêu quý. Tôi không giận, tôi chỉ thấy buồn cười. Họ không biết rằng, trong cái thẻ ngân hàng đen tuyền nằm sâu dưới đáy ba lô kia, số dư là 10 con số 0 tính bằng tiền đô. Họ không biết rằng tôi đã chuẩn bị sẵn những sổ tiết kiệm trị giá hàng tỷ đồng cho mỗi người, nếu họ chỉ cần hỏi tôi một câu: mày về là vui rồi, tiền nong quan trọng gì? Chỉ cần một câu đó thôi, nhưng không ai nói cả. Mọi người chê ít sao? Tôi hỏi lại, giọng bình thản nhưng ánh mắt cố tình lảng tránh. Không phải ít, mà là quá bèo. Anh Thịnh đập tay xuống bàn. Chú mày coi thường cái nhà này quá rồi, mang tiếng Việt kiều mà kiết lỵ còn hơn dân buôn đồng nát. Thôi, cầm lại đi, 500.000 này chú giữ lấy mà đi xe ôm về lại Hà Nội, ở đây chật đất.
Bác Cả Lộc vẫn ngồi im, tay vê vê tờ tiền, mặt hầm hầm. Bác là người có tiếng nói nhất. Tôi chờ đợi ở bác một câu công đạo. Khang ạ, bác Cả chậm rãi mở miệng, giọng trầm đục. Bác không đòi hỏi gì mày, nhưng cái cách mày cư xử nó kém sang quá. Thả mày không cho thì thôi, chứ đưa cái tờ bạc này ra, bác thấy tủi cho vong linh bố mẹ mày. Câu nói ấy như nhát dao cuối cùng cắt đứt sợi dây kiên nhẫn của tôi, lôi cả bố mẹ đã khuất của tôi ra để sỉ nhục chỉ vì tờ 500.000. Được lắm. Tôi mỉm cười nhạt thách, nhìn sấp phong bao đang nằm chọng chơ trên bàn. Vậy ý bác Cả, cô ba, thím Tư là chê tiền này ít, không muốn nhận đúng không ạ? Chỉ còn gì nữa? Thím Tư cong mỏ lên, hất hàm về phía đống phong bao. Cầm về mà mua kẹo cho trẻ con, ở đây không ai thèm. Dạ thế thì may quá. Tôi nói lý nhí, rồi trước con mắt ngỡ ngàng của cả nhà, tôi vội vàng chồm người tới, vờ ghét lại toàn bộ số phong bao lì xì trên bàn. Động tác của tôi nhanh, gấp gáp và có phần run rẩy, giống như một kẻ đói khát sợ bị cướp mất miếng ăn. Tôi nhét vội mỡ phong bao vào túi quần, rồi vỗ vỗ vào túi như để chắc chắn tiền vẫn còn đó. Cả nhà bác Cả Lộc sững sờ mất vài giây. Họ tưởng tôi sẽ xấu hổ, sẽ xin lỗi. Ai ngờ tôi lại làm cái hành động kém sang đến thế. Rồi thím Tư Đào phá lên cười, điệu cười mỉa mai chua chát. Ôi dồi ơi, cả làng cả tổng ra mà xem, Việt kiều đi Tây về mừng tuổi xong bị chê ít thì vơ vét đòi lại kìa. Khiếp, đã nghèo còn hèn. Tao sống đến từng này tuổi đầu mới thấy loại người như mày đấy Khang ạ. Giữ cho chặt vào không rơi mất đấy. Tôi cúi gằm mặt, hai tay nắm chặt trong túi quần, diễn nét khổ sở tột cùng, miệng lắp bắp. Dạ, con xin, con đang cần. Màn kịch hay chỉ mới bắt đầu thôi. Hành động vơ vét lại mấy cái phong bao mừng tuổi của tôi diễn ra nhanh và thảm hại đến mức không ai ngờ tới. Nó như một giọt nước làm tràn cái ly kiên nhẫn vốn đã mong manh của cả gia đình bác Cả. Cái vỏ bọc Việt kiều hào nhoáng mà mọi người vẫn còn chút kiêng nể ban đầu, giờ đây vỡ tan tành như cái bát mẻ. Anh Thịnh nhìn tôi bằng nửa con mắt, nhếch mép cười khinh bỉ, cái điệu cười của kẻ bề trên nhìn xuống hạng cùng đinh. Thôi, chú Khang cất kỹ đi, chú làm thế anh mày thấy ngại thay cho chú. Mang tiếng đi Tây đi Tàu 10 mấy năm mà cư xử không bằng đứa trẻ ranh. Đã đưa ra rồi còn đòi lại nhét túi, chú không thấy ngượng à? Bác Cả Lộc thì lắc đầu ngán ngẩm, hớp một ngụm rượu suông rồi chép miệng. Tiếng chép miệng nghe rõ mồn một trong không gian im ắng. Kém quá, bác thất vọng về mày quá Khang ạ. Nhà này có đói khát gì đâu mà mày phải làm cái trò mèo mửa đấy. Đã đưa ra rồi còn đòi lại, mất hết cả thể diện dòng tộc. Mai kia gia đình làng tao biết dẫu mặt vào đâu. Tôi vẫn cúi đầu, hai tay giữ chặt túi quần như sợ ai cướp mất mấy đồng bạc lẻ. Giọng run run, lý nhí trong cổ họng. Bác Cả, các anh chị thông cảm. Không phải con hèn đâu, mà là con túng quá. 500.000 này với mọi người là rác, nhưng với con bây giờ là phao cứu sinh. Con không giữ lại thì ngày mai con chết đói. Mày nói cái gì? Cô ba Hồng ngừng cắn hạt dưa, nheo mắt hỏi, giọng sắc lẹm. Túng là túng thế nào? Chẳng lẽ mày tay trắng thật? Tôi ngẩng lên, đôi mắt đỏ hoe, vẻ mặt thất thần, hoảng loạn của một kẻ bị dồn vào chân tường. Tôi bắt đầu màn kịch quan trọng nhất. Con nói thật với mọi người, con không chỉ phá sản đâu. Con đang gánh nợ ngân hàng ngập đầu. Con vỡ nợ rồi. Cả nhà im phăng phắc. Tiếng gió bấc lùa qua khe cửa sổ gỗ, nghe rít lên từng hồi lạnh lẽo. 2 năm nay kinh tế khó khăn, chuỗi cửa hàng của con thua lỗ triền miên. Con cố vay mượn ngân hàng để gồng gánh, nhưng không nổi. Tuần trước, ngân hàng bên đó đã niêm phong toàn bộ nhà cửa, xe cộ của con rồi. Giờ con về đây là tay trắng, nợ gốc lẫn lãi lên đến cả chục tỷ đồng. Cái gì? Chục tỷ? Thím Tư Đào hét lên, giọng thím lạc đi vì hoảng sợ. Mặt thím chuyển từ đỏ gay sang trắng bệch như gà cắt tiết. Thím rụt ngay cái chân đang gác lên ghế xuống, lùi lại phía sau, tay của quạng vơ lấy cái túi xách như sợ tôi lao vào cướp.
Tôi vội vàng xua tay, giọng van lơn. Nhưng thím yên tâm, con không dám nhờ vả tiền nong gì đâu. Con biết phận con nợ con tự chịu. Con về đây chỉ là con cùng đường rồi, không còn chỗ nào để đi nữa. Con muốn xin bác cả, xin các cô các chú thương tình máu mủ. Tôi ngước mắt nhìn bác cả Lộc, ánh mắt tha thiết cầu khẩn. Bác cả ơi, bố mẹ con mất sớm, con chỉ còn cái nhà thờ này là trốn quay về. Bác cho con tá túc qua miếng ngày Tết này thôi. Con không cần giường cao chiếu sạch. Bác cho con cái chiếu manh trải dưới bếp, hay ra ngoài hiên con nằm cũng được. Con chỉ xin bát cơm thừa canh cặn. Qua 3 ngày Tết, con sẽ đi ngay. Con đi bốc vác kiếm sống, tuyệt đối không làm phiền đến kinh tế nhà mình đâu ạ. Lời cầu xin của tôi thảm thiết là thế, khiêm nhường là thế. Tôi tưởng rằng dù có ghét bỏ đến đâu, thì trước một người cháu ruột chỉ xin ngủ dưới bếp và ăn cơm thừa thì họ cũng sẽ mủi lòng. Nhưng không, tôi đã lầm. Mày điên à? Thím Từ Đào nhảy dựng lên như phải bỏng nước sôi. Thím chỉ tay thẳng vào mặt tôi, mắt trợn trừng. Mày định ám quẻ cái nhà này hả? Đầu năm đầu tháng rước một thằng vỡ nợ về nằm trong nhà thì cả năm làm ăn mặt dẹp à? Mày không nghĩ cho bác cả thì cũng phải nghĩ cho anh Thịnh mày chứ. Anh mày đang làm ăn buôn bán, mày mang cái vía đen đủi ấy về đây để nhà tao sạt nghiệp theo mày à? Đúng đấy, cô bà Hồng cũng đứng phát dậy, phủi háo. Thím Từ nói chuẩn, cái giống vỡ nợ nó đen lắm. Với lại, mày bảo chỉ xin bát cơm nhưng miệng ăn núi lở. Nuôi mày 3 ngày Tết, rồi mày ì ra đấy cả tháng cả năm thì ai nuôi cho nổi? Thời buổi thóc cao gạo kém, ai mà đèo bỏng thêm miệng ăn? Tôi nhìn sang bác cả Lộc, niềm hy vọng cuối cùng. Tôi nghĩ đến cảnh ngày xưa bố tôi từng nhường cơm xẻ áo nuôi bác ăn học. Tôi chờ đợi một tiếng nói nhân từ. Nhưng bác cả ngồi im như tượng gỗ, mặt đanh lại. Bác nhìn tôi, ánh mắt không còn chút tình thân nào, chỉ còn sự toan tính lạnh lùng. Khang, bác cả lên tiếng, giọng lạnh lùng, dứt khoát như quan tòa tuyên án. Các cô, các thím nói không sai đâu. Bác thương mày, nhưng bác phải lo cho cái an nguy và vận khí của gia đình này. Nhà bác là nhà trưởng, khách khứa vào ra nườm nượp. Giờ để một thằng cháu rách rưới, vỡ nợ nằm vạ vật ở góc nhà, khách họ nhìn vào họ đánh giá bác. Họ bảo nhà ông cả Lộc chứa chấp kẻ thất bại, mất mặt lắm. Bác cả, tôi nghẹn lời. Chỉ vì sợ mất mặt mà bác đuổi con ra đường đêm 30 Tết sao? Tao không đuổi, tao mời mày đi. Bác cả quay mặt đi chỗ khác, tay phẩy phẩy như đuổi tà. Mày lớn rồi, tự làm tự chịu. Ra nhà nghỉ hay gầm cầu mà ngủ, đừng lảng vảng ở đây làm xấu mặt tao. Thịnh, tiễn khách. Anh Thịnh không đợi bố nói lần hai. Anh ta lao tới như một con bò mộng, túm lấy cổ áo khoác của tôi xốc ngược lên. Đi lẹ dùng cái, đừng để tao phải dùng chổi quét mày ra. Anh ta đẩy tôi loạng choạng ra phía cửa, rồi chạy vào góc nhà, xách cái ba lô rách của tôi ném vèo ra sân. Cái ba lô tội nghiệp lăn lóc, dừng lại ngay cạnh đống phân gà chưa quét, lấm lem bùn đất. Biến, đừng bao giờ quay lại cái nhà này nữa. Anh Thịnh hất hàm, đóng sầm cánh cửa gỗ lim lại. Tôi đứng chôn chân giữa sân, gió lạnh buốt thấu xương, nhưng không lạnh bằng lòng dạ con người ở đây. Tôi chậm rãi nhặt cái ba lô lên, phủi bụi. Tôi nhìn ngôi nhà khang trang, đèn điện sáng trưng, bên trong tiếng cười nói lại bắt đầu rôm rả như chưa từng có cuộc viếng thăm của tôi. Tôi lầm lũi bước ra cổng. Cánh cổng sắt sau lưng tôi đóng sầm lại một cái rầm. Tiếng chốt cửa, tiếng xích sắt loảng xoảng vang lên ngay lập tức. Họ khóa chặt lại, khóa thật kỹ. Họ khóa cửa nhưng chưa vào nhà ngay. Tôi nghe rõ tiếng dép lê loẹt quẹt và tiếng thì thầm to nhỏ ngay sát sau cánh cửa sắt. Chắc chắn thím Tư và anh Thịnh đang ghé mắt qua khe cửa để xem thằng cháu hám tài đã đi khuất chưa. Tôi đứng lại ngay trước cổng, ngay sát mép tường rào, nơi ánh đèn đường vàng vọt hắt xuống loang lổ. Tôi cố tình thở dài thật to. Bỗng, từ góc tối nhập nhoạng ngay chân tường rào, nơi có bụi hoa giấy tùm che khuất, một giọng nói run run yếu ớt cất lên. Khang, phải thằng Khang đấy không con? Tôi giật mình quay sang. Dưới ánh đèn đường lờ mờ, một người phụ nữ nhỏ thó đang ngồi co ro trên vỉa hè, ngay sát mép cổng nhà bác cả.
Bà mặc chiếc áo nâu đã sờn vai, vá víu nhiều chỗ, đầu đội chiếc nón lá rách tơi tả. Là dì Bảy Hậu. Dì là em họ xa bên đằng ngoại của mẹ tôi, nhà ở ngay đầu xóm. Chồng mất sớm, dì ở vậy một mình nuôi thằng Tèo bị thiểu năng, quanh năm bán mặt cho đất bán lưng cho trời, ai thuê dì làm nấy để kiếm bát cơm. Vì nghèo rất mồng tơi, lại là họ ngoại xa lắc lơ, nên dì chẳng bao giờ được gia đình bác cả mời vào ngồi chung mâm cỗ, dù nhà chỉ cách có vài bước chân. Dì như cái bóng ma vô hình bên lề của cái dòng họ này. Dì Bảy. Tôi bước lại gần, giọng ngạc nhiên tột độ. Sao dì ngồi đây? Trời lạnh thế này sao dì không vào nhà? Dì Bảy lật đật đứng dậy, đôi bàn tay gầy guộc phủi vội cái quần lấm lem bùn đất. Dì ngại, thấy xe cộ đông đúc, khách khứa ra vào tấp nập, mấy thím mấy cô ăn mặc đẹp quá. Dì sợ vào làm xấu mặt con, làm phiền bác cả. Tính ngồi đây đợi vãn khách rồi mới gọi con ra thăm chút, xem con đi xa về có khỏe không. Mà sao con lại xách ba lô ra đây giờ này? Tiệc tàn rồi hả con? Tôi nhìn dì, lòng quặn thắt lại. Người muốn vào thăm cháu thì không dám vào vì mặc cảm nghèo hèn. Kẻ ở trong nhà cao cửa rộng thì nhẫn tâm đuổi người thân ra đường vì sĩ diện hão. Con bị đuổi rồi dì ơi! Tôi cố tình nói to hơn một chút, âm lượng đủ để xuyên qua khe cửa sắt, lọt vào tai những kẻ tò mò đang nấp bên trong. Họ chê con nghèo, sợ con ám quẻ, sợ tốn cơm tốn gạo nuôi con. Dì Bảy sững người, đôi mắt già nua ngân ngắn nước. Dì nắm lấy tay tôi, bàn tay lạnh ngắt, chai sẩn như vỏ cây khô nhưng run run vì xúc động. Giời Phật ơi, sao ác thế con? Máu mủ ruột già mà nỡ lòng nào. Thôi, nín đi con. Dì lập cập móc trong túi áo nâu ra một gói xôi lái chuối còn ấm nóng và một nắm tiền lẻ vo tròn được cột dây thun kỹ càng. Dì chẳng có gì quý giá. Này bán ế quá, còn gói xôi đỗ xanh tính đem về cho thằng Tèo ăn đêm. Nhưng con cầm ăn đi cho đỡ đói. Ăn miếng xôi cho ấm bụng. Với lại, đây là 50.000 tiền vốn của dì. Con cầm lấy, chịu khó đi bộ ra đầu ngõ bắt xe ôm lên thị xã, kiếm cái nhà trọ rẻ rẻ mà ngủ qua đêm. Đừng ngủ ngoài đường sương gió tội nghiệp con ơi. Bàn tay chai sẩn của dì dúi nắm tiền lẻ hôi mùi rau, mùi cá vào tay tôi. Tôi cầm nắm tiền ấy mà thấy nặng trĩu cả lòng. Ngay khoảnh khắc đó, một luồng ánh sáng trắng chói lòa từ xa quát qua, chiếu thẳng vào cánh cổng sắt nhà bác cả, làm sáng rực cả một góc đường. Một chiếc xe ô tô 4 chỗ màu đen, hiệu Toyota Camry đời mới bóng loáng, lừ đừ trôi tới. Tiếng động cơ êm ru, bánh xe lăn nhẹ nhàng rồi đỗ xịch ngay trước mặt tôi và dì Bảy, chắn ngang lối vào nhà bác cả. Nó không phải siêu xe triệu đô xa vời, nhưng ở cái vùng quê nghèo này, một chiếc xe hơi biển số thành phố sạch sẽ sang trọng như thế cũng đủ để người ta phải ngước nhìn nể trọng. Cửa kính ghế lái từ từ hạ xuống. Một người đàn ông chạc 30 tuổi, cắt tóc ngắn gọn gàng, mặc áo sơ mi trắng thắt cà vạt ló đầu ra. Đó là Hoàng, trợ lý của tôi. Anh Khang, xin lỗi em đến trễ chút. Đường làng tối quá, lại nhiều ổ gà, nên em không dám chạy nhanh. Hoàng liếc nhìn dì Bảy đang ngơ ngác, rồi nhìn cái ba lô lấm lem dưới đất. Cậu ta nhanh nhẹn mở cửa bước xuống, xách cái ba lô lên, bỏ gọn gàng vào cốp xe. Xong xuôi, Hoàng quay sang tôi, tay vỗ vỗ vào chiếc cặp da màu đen căng phồng đang cầm trên tay. Cậu ta hỏi to, giọng rành rọt, âm lượng vừa đủ để xuyên qua lớp tôn mỏng của cánh cổng sắt, găm vào tai những kẻ đang nín thở nghe lén. Anh an tâm, mọi việc em đã sắp xếp ổn thỏa. Khách sạn tốt nhất trên tỉnh em cũng đã đặt phòng xong rồi. À, còn chuyện quan trọng này nữa. Hoàng ngập ngừng một chút rồi nhấn mạnh từng chữ. 500 triệu tiền mặt mà anh dặn em ra ngân hàng rút ban chiều để biếu bác cả lợp lại cái mái ngói nhà thờ tổ cho khang trang, với mấy phần quà Tết cho các cô các chú. Anh tính mang vào bây giờ luôn hay để sáng mai em trở vào cho trang trọng ạ? Tôi đứng thẳng lưng, phủi nhẹ bụi trên vai áo, giọng lạnh lùng vang lên đanh thép trong đêm tối. Khỏi cần, người ta đuổi tôi rồi. Tiền đấy, mang về đi. Bên trong cánh cổng sắt, tôi nghe rõ tiếng một vật gì đó rơi loảng xoảng xuống nền gạch. Hình như là cái bát hay cái cốc trên tay ai đó vừa rớt xuống vỡ tan tành.
500 triệu? Chú nói 500 triệu tiền mặt hả? Tiếng thím Tư đảo ré lên, nghe chói lói và xé tai như tiếng phanh gấp của một chiếc xe tải hạng nặng. Cánh cổng sắt nặng nề, thứ mà vài phút trước họ vừa hì hục khóa chặt, quấn xách 3 vòng để tống khứ thằng cháu vỡ nợ là tôi đi, giờ đây được giật tung ra mạnh mẽ. Cú giật mạnh đến nỗi cái chốt cửa bằng sắt va vào tường gạch cái rầm, làm rơi lả tả mấy mảng vôi vữa cũ kỹ. Thím Tư lao ra đầu tiên, thím quên cả việc mình đang đi chân đất, quên cả cái lạnh cắt da cắt thịt của đêm 30 Tết. Theo sau là anh Thịnh, mặt mày tái mét, miệng vẫn còn bóng nhẫy vết mỡ của miếng thịt gà chưa kịp nuốt trôi. Cuối cùng là bác Cả Lộc, người đang cố giữ cái dáng vẻ bệ vệ, uy nghiêm của trưởng tộc, nhưng đôi chân thì líu díu, suýt vấp ngã ngay bậu cửa vì vội vàng. Khang ơi, con chưa đi hả? Giời ơi may quá, may mà bác chạy ra kịp. Thím Tư chạy đến nơi, thở hồng hộc. Hai mắt thím dán chặt vào cái cặp da đen bóng loáng trên tay người trợ lý, rồi nhìn sang chiếc Toyota Camry đời mới đang nổ máy êm du. Cái bộ mặt ghẻ lạnh, khinh bỉ đến tàn nhẫn cách đây 5 phút đã biến mất hoàn toàn như chưa từng tồn tại. Thay vào đó là một nụ cười cầu tài, méo sạch, rúm gió và giả tạo đến mức tôi nhìn mà cảm thấy lợm giọng. Hiểu lầm to rồi con ơi. Thím Tư vừa nói, vừa chồm tới, đưa đôi tay mập mạp định nắm lấy tay tôi, nhưng tôi khẽ lùi lại một bước, đút hai tay sâu vào túi quần, khiến bàn tay thím chới với giữa không trung lạnh lẽo. Hiểu lầm gì cơ thím Tư? Tôi hỏi, giọng nhẹ tênh, ánh mắt giáo hoành. Thím sợ con trốn nợ lây sang thím hả? Thím yên tâm, xe tới đón con đi rồi, con không dám bước vào nhà làm bẩn cái sàn gạch hoa mới lau của thím đâu. Bậy nào? Bác Cả Lộc lúc này đã đuổi kịp, chen ngang vào, đẩy thím Tư sang một bên. Bác vỗ vai tôi bồm bộp, giọng nói ngột xớt như mía lùi, nhưng tôi nghe rõ tiếng tim bác đập thình thịch vì hồi hộp. Bác thử lòng mày đấy. Khang à, mày không nhận ra sao? Bác muốn rèn cho mày cái tính khiêm tốn, nhẫn nhịn. Thời nay thanh niên đi Tây đi Tàu về hay khoe khoang, hợm hĩnh. Bác phải đóng vai ác để xem bản lĩnh, xem cái tâm của mày thế nào. Chứ cháu ruột bác Cả Lộc, máu mủ ruột già, bác đuổi là đuổi thế nào? Tôi nhìn bác Cả, đúng là gừng càng già càng cay. Cái lý do thử lòng nghe nó cao thượng và đạo đức làm sao? Bác diễn còn trơn tru, nhập tâm hơn cả tôi lúc nãy. À, già là bác thử con. Tôi gật gù, giả bộ ngây ngô, tìm sái cổ. Vậy chuyện con xin bát cơm thừa không cho, rồi anh Thịnh ném ba lô con ra đống phân gà? Thì cũng là thử, tất cả là kịch bản của bác Cả hết. Anh Thịnh nhanh nhỏ cướp lời. Anh ta cười hề hề, chạy lại chỗ cái ba lô lấm lem bùn đất của tôi đang nằm trong cốp xe mà Hoàng vừa cất, định lôi ra phủi bụi. Anh Thịnh mày nóng tính nhưng thương mày nhất nhà, tính ném cái ba lô để mày tỉnh ngộ mà tu chí làm ăn. Ai dè chú mày thành đạt quá. Giỏi, anh nhìn cái phong thái này, cái xe này là anh biết chú đẳng cấp rồi. Camry là xe chủ tịch đấy, cái đùa à. Anh Thịnh chìa cái tay dính đầy dầu mỡ ra định bắt tay cậu trợ lý của tôi. Chào sếp, chào người anh em con chú con bác ruột thịt đấy. Hoàng, trợ lý của tôi, chỉ khẽ gật đầu xã giao, khuôn mặt lạnh tanh, tay vẫn ôm chặt cái cặp da vào lòng như sợ bị cướp, không thèm bắt lại. Anh Thịnh quê độ, rụt tay về gãi đầu cười trừ để lộ hàm răng ám khói thuốc lào. Tôi quay sang Hoàng, ra hiệu bằng mắt. Cậu mở cặp ra cho mọi người xem chút đi, kẻo mọi người lại bảo mình nổ. Hoàng gật đầu, đặt cái cặp da lên nắp cabo xe, bấm khóa cái tách. Cậu hé mở nắp cặp. Dưới ánh đèn vàng vọt của ngọn đèn đường và ánh sáng hắt ra từ trong xe, những cọc tiền mệnh giá 500.000 đồng mới cứng, còn nguyên niêm phong của ngân hàng xếp ngay ngắn thành từng lớp, hiện ra rõ mồn một, đầy ma lực. 500 triệu đồng. Với những đại gia trên thành phố, nó có thể chỉ là một bữa tiệc, nhưng ở cái vùng quê nghèo khó này, nơi người ta bán mặt cho đất, bán lưng cho giời, thì đó là cả một gia tài khổng lồ. Số tiền đó đủ để xây lại một ngôi nhà mái bằng khang trang, mua thêm mấy xào ruộng hay lo cho con cái học hành mấy năm trời.
Mắt thím Tư Đào sáng rực lên như đèn pha ô tô. Đồng tử thím giãn ra hết cỡ. Thím nuốt nước miếng ực một cái rõ to. Cái âm thanh của lòng tham không thể che giấu. Giời ơi, tiền tươi hả con? Nhiều quá. Giọng thím run rẩy. Con Khang chu đáo quá, đi xa về mà vẫn nhớ tới cái nhà thờ dột nát này. Thảo nào bác cả tôi nhắc con mãi. Bác cả Lộc cũng không giấu được sự thèm khát. Đôi mắt bác dán chặt vào những cọc tiền xanh ngắt. Bác xoa xoa hai tay vào nhau liên tục. Đấy, bác biết mà, thằng Khang nó có hiếu nhất cái họ này. Đi đâu thì đi, vẫn nhớ về tổ tiên, nhớ về cội nguồn. Vào nhà đi con, vào nhà uống chén nước chè nóng, ăn miếng gà luộc, rồi bác cháu mình bàn chuyện tu sửa từ đường. Đứng ngoài này sương gió, lạnh lẽo lắm con ơi. Cô ba Hồng lúc này cũng lạch bạch chạy ra tới nơi, trên tay cầm cái áo khoác dạ cũ của chồng cô, miệng liến thoáng không ngớt. Khang ơi, cô mang áo ra cho con nè. Giời lạnh, mặc vào đi con, kẻo trúng gió. Chuyện cũ bỏ qua hết đi, người một nhà đánh nhau vỡi đầu mới xoa. Bát đũa còn có lúc xô cơ mà, ai lại để bụng mấy lời nói lúc nóng giận. Họ xúm lại, vây kín lấy tôi như những con nhặng thấy hũ mật vừa mở nắp. Những lời ngon ngọt, su nịnh tuôn ra xối xả, lấp liếm đi sự tàn nhẫn ban nãy. Họ quên mất sự hiện diện của một người, dì Bảy Hậu. Dì vẫn đứng nép bên gốc cây cột điện loang lổ giấy dán quảng cáo, tay cầm nón lá rách, cả người co rúm lại vì sợ hãi trước sự sang trọng và thay đổi chóng mặt này. Dì nhìn tôi, nhìn chiếc xe bóng loáng, rồi nhìn đám người sang trọng đang vây quanh tôi. Dì cảm thấy mình thừa thãi, lạc lõng. Dì định lùi lại, lủi thủi bỏ đi vào bóng tối, về lại túp lều rách nát của mình. Dì Bảy, tôi gọi lớn, giọng vang lên dứt khoát, đanh thép. Thím Tư Đào nhăn mặt, ghé tay tôi thì thầm, giọng đầy vẻ khó chịu. Thôi, kệ bà đi Khang, bà Bảy nghèo kiết xác, lại dở dở ương ương, dây vào làm gì? Vào nhà đi con, tiền nong để ngoài đường này không an toàn, trộm cắp ghê lắm. Tôi gạt phắt tay thím Tư ra, mạnh đến mức thím loạng choạng lùi lại. Tôi quay sang, ánh mắt sắc lẹm chiếu thẳng vào mặt thím, khiến thím giật mình im bặt. Tôi bước nhanh về phía dì Bảy, nắm lấy đôi bàn tay đen đúa, chai sần, nứt nẻ vì sương gió của dì. Dì định đi đâu? Con đã ăn gói xôi của dì đâu? Con Khang... Dì Bảy lắp bắp, nước mắt rưng rưng. Con giàu rồi, con về với bác cả đi. Dì về tròi, dì hôi hám, làm xấu mặt con. Con đi xe đẹp thế kia. Ai dám nói gì làm xấu mặt con? Tôi cao giọng, quét mắt nhìn thẳng vào bác cả, cô ba, thím Tư và anh Thịnh. Lúc con nghèo, con bị đuổi như một kẻ tội đồ, bị ném ba lô ra đúng phân gà. Chỉ có dì gọi con là con. 50.000 tiền bán rau của dì, với con bây giờ, nó mua được cả cái liêm sỉ, cả cái danh dự hão huyền của những người đang đứng kia cộng lại. Không gian im phăng phắc, gió bức thổi qua nghe rợn người. Mặt bác cả chuyển từ đỏ sang tím tái vì nhục nhã. Anh Thịnh cúi gằm mặt, nhìn mũi giày, không dáng ho he nửa lời. Tôi quay sang Hoàng, ra lệnh. Mở cửa sau. Mời dì Bảy lên xe. Thôi, con ơi. Dì Bảy dãy này, nhìn bộ ghế da màu kem sang trọng, sạch sẽ mà sợ hãi. Dì dơ lắm, quần áo dì dính nhựa chuối, leo lên hư xe con hết, kỳ lắm. Xe dơ thì rửa được, chứ nhân cách mà dơ thì tiền núi cũng không rửa sạch đâu dì. Tôi nói, từng chữ chậm rãi rõ ràng như găm vào tim đen những kẻ đứng đó. Tôi không để dì từ chối, dìu dì, ấn nhẹ vai dì ngồi vào chiếc ghế êm ái. Dì ngồi co ro, không dám dựa lưng, tay ôm khư khư cái nón lá rách. Tôi đóng cửa xe lại cẩn thận, rồi quay người, đứng đối diện với bác cả Lộc. Bác cả thấy tôi sắp đi thật, sự tham lam và tiếc nuối chiến thắng cả nỗi nhục. Bác chạy tới, giọng lạc đi. Khoan, Khang, mày đi đâu? Thế còn 500 triệu sửa nhà thờ, mày hứa với tổ tiên rồi mà, mày tính nuốt lời à? Tiền đó là tâm linh, không đùa được đâu con. Đúng rồi đấy, anh Thịnh cũng nhao nhao theo, tiền đấy là lộc của tổ tiên, mày mang về rồi mà không đưa là mày bất hiếu đấy Khang, đưa đây anh cầm vào dâng hương cho. Tôi đứng khựng lại, nhìn anh Thịnh, rồi nhìn bác cả.
Tôi mỉm cười, nụ cười nhẹ tinh nhưng lạnh lẽo. Bác cả, anh Thịnh nói đúng, 500 triệu này con đã rút ra rồi, con không định mang về lại thành phố. Mắt thím Tư sáng rỡ trở lại, như người chết đuối vớ được cọc. Thế đưa đây thím cầm vào cất két sắt cho. Mai thím gọi thợ tới đo đạc sửa nhà ngay, thím giữ dùm cho, không mất đồng nào đâu mà sợ. Nhưng tôi ra hiệu cho Hoàng đóng cái cặp ra lại cái bộp, tiếng khóa lẫy vang lên khô khốc, chấm dứt mọi hy vọng. Nhưng con sẽ không đưa cho bác cả. Sao lại không? Bác cả lắp bắp, mặt ngạch ra. Vì con sợ cái nhà thờ được sửa bằng số tiền này, tổ tiên sẽ không dám về ngự. Tổ tiên thiêng liêng lắm bác ạ. Các cụ không chứng cho những kẻ thấy người sang bắt quàng làm họ, thấy người khó thì đạp xuống bùn đâu. Con sợ mang tội với ông bà. Tôi quay sang chỉ tay vào dì Bảy đang ngồi thu lu trong xe. Số tiền 500 triệu này, sáng mai con sẽ dẫn dì Bảy ra ngân hàng mở sổ tiết kiệm. Con tặng riêng cho dì Bảy để dì dưỡng già, thuốc thang và sửa lại cái chòi dột nát của dì ấy cho tử tế. Coi như con trả ơn gói xôi và nắm tiền lẻ ân tình đêm nay. Cái gì? Cả bốn người đồng thanh hét lên, âm thanh xé toạc màn đêm. Mày đem 500 triệu cho con mụ bán dâu đấy. Thím Tư Đào hét lên như ai cắt tiết, quên cả giữ kẽ. Bản chất chanh chua lộ ra nguyên hình. Nó là cái thá gì trong cái họ này? Nó là phận con cháu xa lắc xa lơ, nghèo rất mồng tơi. Mày điên rồi Khang. Mày đem tiền cho nó khác nào đem muối bỏ bể. Dì ấy là người duy nhất trong cái họ này, xứng đáng là người thân của con. Tôi đáp lạnh lùng, ánh mắt kiên định. Với các người, dì ấy là bà bán dâu nghèo hèn. Nhưng với tôi, dì ấy là người giàu có nhất đêm nay. Đi thôi Hoàng. Tôi bước lên xe, đóng sầm cửa lại. Chiếc Camry từ từ lăn bánh, bỏ lại sau lưng đám bụi đường mù mịt. Qua lớp kính cửa sổ màu đen, tôi nhìn thấy thím Tư Đào đang ngồi bệt xuống đất, đấm ngực thùm thụp như người mất hồn. Còn bác cả Lộc thì đứng chân chân, tay bám chặt vào song sắt cổng, khuôn mặt méo sạch đi vì tiếc của. Nhưng xe vừa chạy được một đoạn, dì Bảy bỗng rạch thót mình, tay đập vào ghế, mặt tái đi. Thôi chết, con ơi, dừng lại, thằng Tèo, em Tèo nó đang ở nhà một mình, nó chưa ăn gì cả, nó đợi gói xôi của dì. Dì luống cuống định mở cửa xe, cho dì xuống, dì về với em, tối giao thừa rồi, để nó lủi thủi một mình tội nghiệp lắm con ơi. Tôi vội giữ vai dì lại, lòng quặn thắt. Trong khi gia đình bác cả ngồi mâm cao cỗ đầy, thừa mứa thịt thà, thì đứa em họ của tôi, thằng Tèo, đang phải ngồi co ro trong bóng tối, chờ mẹ mang về một gói xôi thừa. Tôi quay lên, ra lệnh cho Hoàng, giọng lạnh lùng nhưng dứt khoát. Hoàng, quay xe, chạy thẳng vào túp lều cuối xóm của dì Bảy. Dã. Hoàng ngạc nhiên. Đón em Tèo đi cùng. Đêm nay ba dì cháu mình sẽ đón giao thừa ở khách sạn 5 sao trên tỉnh. Sẽ có tiệc tất niên, có pháo hoa, có chăn ấm đệm êm cho hai mẹ con. Không để em nó ở lại cái chòi rách nát đấy nữa. Dì Bảy sững sờ nhìn tôi, nước mắt trào ra. Nhưng đi khách sạn sang thế tốn kém lắm, dì sợ. Tôi nắm chặt bàn tay chai sần của dì, mỉm cười trấn an. Dì đừng lo tiền nong, đêm nay dì cứ lo cho em Tèo ăn ngủ thật ngon đi đã. Còn chuyện quan trọng hơn là vào sáng ngày mai. Sáng mai ư? Dì Bảy ngơ ngác gạt nước mắt. Sáng mùng 1 Tết, trong khi cả làng đang rộn ràng tiếng pháo điện lách tách, tiếng loa đài rình rang những khúc ca xuân, thì không khí trong nhà bác cả Lộc lại ảm đạm, u ám như đưa đám. Mâm cỗ cúng tân niên vẫn đầy ắp thít gà, nem rán, bánh chưng, nhưng lạnh tanh, mỡ đông trắng xóa vì chẳng ai buồn đụng đũa. Bác cả ngồi thu lu trên cái trường kỳ, tay ôm trán, thỉnh thoảng lại thở dài sườn sượt. Thím Tư Đào thì nằm vật ra giường, mắt sưng húp vì khóc tiếc của cả đêm qua. Anh Thịnh thì đá thúng đụng nia, đi ra đi vào, miệng lầm bầm chửi đồng. Tao đã bảo rồi, tại thím Tư hết, tự nhiên xúi thằng Khang đi. À nhầm, xúi đuổi nó đi. Giờ thì hay rồi, 500 triệu tiền tươi thóc thật nó đem đi mất. Giời ơi là giời. Anh Thịnh quạo quọ, đổ lỗi ngay lập tức.
Chính mày là thằng ném cái ba lô của nó ra đống phân gà chứ ai. Mày còn bảo nhìn mặt nó là hãm tài, làm mất Tết. Giờ mất thật rồi đấy, mày vừa lòng chưa? Thôi, câm hết đi. Bác cả Lộc quát lớn, đập tay xuống mặt bàn kính cái rầm. Chúng mày làm tao chưa đủ nhục hay sao? Đêm qua tao không chợp mắt được tí nào. Cứ nghĩ đến cọc tiền 500 triệu là ruột gan tao nó thắt lại. Đang cãi nhau ỏm tỏi thì tiếng chuông điện thoại của bác cả réo vang. Là ông trưởng ban khánh tiết của dòng họ gọi. Alo, bác cả đấy à? Bác ra nhà thờ tổ chưa? Bà con cô bác tập trung đông đủ hết rồi, chờ bác ra thắp hương khai lễ rồi còn mừng tuổi cho các cháu nữa. Bác cả Lộc giật mình. Đúng rồi, sáng mùng 1 là lễ cúng tổ của cả dòng họ tại Từ Đường. Bác là người đứng đầu chi trưởng, bác không vắng mặt được. Cái danh dự hão huyền này là thứ duy nhất bác còn lại lúc này. Thay quần áo đi, bác cả ra lệnh, giọng méo sạch. Ra nhà thờ tổ, dù gì tao cũng là vai vế lớn, phải giữ cái uy. Còn chuyện thằng Khang, cấm đứa nào được hé răng nửa lời. Ai hỏi thì bảo nó bận việc đi công tác gấp, hoặc bảo nó về quê ngoại rồi. Cả nhà lục đục thay quần áo đẹp. Bác cả mặc bộ vest, thím Tư mặc áo dài gấm, anh Thịnh trải chuốt bóng lộn. Nhưng mặt ai nấy đều sượng sùng lo âu như kẻ trộm. Họ lầm lũi đi bộ sang khu nhà thờ tổ cách đó vài bước chân. Sân nhà thờ tổ sáng mùng 1 đông nghịt người, khói hương nghi ngút. Hàng trăm con cháu từ xa về, các cụ cao niên ngồi uống nước chè, đám thanh niên cười nói rôm rả. Bác cả Lộc vừa bước vào cổng, cố gắng ưỡn ngực, nở nụ cười gượng gạo, chắp tay chào mọi người. Chào các cụ, chào bà con, năm mới an khang. Mọi người cũng râm ran chào lại bác cả. Bác thở phào nhẹ nhõm. Có vẻ chuyện đêm qua chưa ai biết. Bác định bụng làm lễ nhanh rồi chuồn về. Nhưng bác chưa kịp bước lên bậc tam cấp của gian chính điện thì bỗng nhiên cả sân nhà thờ im phăng phắc, tiếng cười nói tắt ngấm. Mọi ánh mắt đều đổ dồn ra phía cổng tam quan. Một chiếc xe Toyota Camry màu đen bóng loáng từ từ tiến vào sân, lừng lững và uy nghi. Chiếc xe đỗ xịch ngay vị trí trang trọng nhất, nơi thường chỉ dành cho xe của các quan chức về thăm quê. Cánh cửa ghế lái mở ra, Hoàng, trợ lý của tôi bước xuống, nhanh nhẹn chạy vòng sang mở cửa ghế sau. Tôi bước xuống, chỉnh tề trong bộ âu phục phẳng phiu, phong thái đĩnh đạc khác hẳn cái dáng vẻ thằng cháu vỡ nợ đêm qua. Nhưng điều khiến mọi người sững sờ đến rớt quai hàm không phải là tôi, mà là người phụ nữ bước xuống cùng tôi. Là dì Bảy Hậu, nhưng không phải là dì Bảy bán rau lếch thách với chiếc nón rách nữa. Dì mặc một chiếc áo dài nhung màu đỏ mận sang trọng, tóc được bới cao gọn gàng, cổ đeo một chuỗi ngọc trai sáng bóng, tay đeo lắc vàng. Khuôn mặt dì được trang điểm nhẹ, toát lên vẻ phúc hậu và quý phái mà bao năm qua bị cái nghèo che lấp. Dì bước đi hơi ngượng ngùng, tay bám chặt vào cánh tay tôi. Giời đất ơi, có phải bà Bảy Hậu bán rau đầu xóm không bay? Một bà thím thốt lên, dụi mắt mấy lần. Chính bà chứ ai, sao nay bà sang thế? Nhìn như bà chủ tiệm vàng ấy, đi xe hơi với ai kia? Là thằng Khang con chú hai cũ đấy, nó đi Tây về đấy, nghe bảo nó giàu lắm. Tiếng xì xào bàn tán nổi lên như ong vỡ tổ. Bác cả Lộc, thím Tư và anh Thịnh đứng chôn chân tại chỗ như bị trời trồng. Mặt họ cắt không còn giọt máu. Tôi dìu dì Bảy đi thẳng vào giữa sân, lướt qua mặt gia đình bác cả như những người xa lạ. Bác cả định mở miệng gọi, Khang ơi, nhưng thấy ánh mắt lạnh lùng như dao cau của tôi, lời nói lạnh nghẹn ứ trong cổ họng. Tôi đứng giữa sân, giọng dạc nói to, giọng vang rền. Thưa các cụ, thưa các bác, các chú, thưa bà con dòng họ, con là Khang, cháu nội của dòng họ mình, đi làm ăn xa 15 năm nay mới về. Hôm nay đầu xuân năm mới, con xin phép có chút quà mọn mừng tuổi cho các cụ và các cháu lấy lộc. Hoàng mang ra một cái khay sươn son thiếp vàng, bên trên là những xấp phóng bao lì xì đỏ chót dày cộp. Tôi đưa khay cho dì Bảy. Dì Bảy, dì thay mặt con mừng tuổi bà con nhé. Để dì... Dì Bảy run run nói, rồi dì đi đến từng bàn trà.
Dì kính cẩn trao phong bao cho các cụ cao niên, ân cần lì xì cho đám trẻ nhỏ. Mỗi phong bao là một tờ 500.000 mới cứng. Cả dòng họ ồ lên ngưỡng mộ, tiếng suýt xoa khen ngợi vang lên râm ran. Bà Bảy thảo thơm quá, thằng Khang có hiếu quá, đúng là đại gia về làng có khác. Dì Bảy từ một người đàn bà nghèo khổ, bị cả họ coi thường, lãng quên bên lề xã hội, giờ bỗng chốc trở thành tâm điểm của sự kính trọng, được mọi người vây quanh chúc tụng. Thím Tư Đào đứng nép ở góc cột, tay vò nát vặt áo dài gấm tiền đắt tiền. 500 triệu kia, cái vị trí oai phong lẫm liệt kia, lẽ ra là của thím, lẽ ra thím là người được đứng đó phát tiền, được người ta nịnh nọt. Giờ thím chỉ là kẻ đứng rìa, nhìn người mà thím từng khinh rẻ đang tỏa sáng. Tôi cầm micro của ban tổ chức nói tiếp. Ngoài ra, thấy nhà thờ tổ mình, mái ngói đã cũ, tường rêu mốc, con xin cúng dường 50 triệu để sơn sửa lại cho khang trang. Tiếng vỗ tay rào rào, bác Cả Lộc đứng đó, mặt sượng chân, muốn cười cũng không được, mà muốn khóc cũng không xong. Và đặc biệt, tôi ngừng lại một chút, liếc nhìn về phía gia đình bác Cả Lộc đang đứng cúi gằm mặt. Tôi cao giọng hơn. Con xin biếu riêng cho dì Bảy Hậu một cuốn sổ tiết kiệm trị giá 450 triệu đồng. Số tiền này để dì dưỡng già và lo cho em Tèo ăn học đàng hoàng. Cả sân nhà thờ im bặt vì sốc, rồi vỡ òa trong tiếng bàn tán. 450 triệu, một gia tài. Tôi nói tiếp, từng lời ranh rọt. Có người sẽ hỏi tại sao con lại biếu dì Bảy nhiều thế, trong khi dì chỉ là họ hàng xa. Dạ thưa, là vì đêm qua, khi con tay xách nách mang từ sân bay về, đói khát, cơ hàn, con đã gõ cửa nhà người thân, nhưng bị xua đuổi ra đường giữa đêm 30 Tết, vì sợ con ăn bám. Tiếng xì xào bắt đầu chuyển hướng sang chỉ trích. Những ánh mắt tò mò, soi mói ném về phía bác Cả Lộc. Trời đất, ông cả đuổi cháu ruột đi đêm 30 Tết á? Thảo nào đêm qua thấy thằng Khang xách ba lô đi lang thang. Mang tiếng trưởng tộc mà ác đức thế. Thấy cháu nghèo thì đuổi, giờ nó giàu thì đứng ngần ra đấy à. Nhục để đâu cho hết. Bác Cả Lộc cảm thấy mặt mình nóng gian, đầu óc quay cuồng. Cái danh dự người anh cả mẫu mực mà bác gìn giữ tô vẽ cả đời, chỉ trong một buổi sáng đã tan thành mây khói, trần trụi trước mặt cả thiên hạ. Bác lảo đảo phải bám vào vai anh Thịnh mới đứng vững được. Thím Tư Đào thì lấy tay che mặt, lủi thủi kéo áo chồng lình ra cổng sau, trốn chui trốn nhủi như kẻ tội đồ. Lễ xong, tôi dìu dì Bảy ra xe. Em Tèo, con trai dì, đang ngồi trong xe vẫy tay cười hớn hở, trên tay cầm đầy đồ chơi mới và bánh kẹo mà tôi đã mua sẵn. Trước khi tôi bước lên xe, anh Thịnh không chịu nổi sự tiếc nuối. Anh ta chạy theo, giọng lý nhí, hèn mọn. Khang ơi, chuyện đêm qua là hiểu lầm thôi. Bác cả mày già rồi lầm cầm, với lại thím Tư mày xúi dại, chứ anh em mình tình sâu nghĩa nặng. Trưa nay chú về nhà ăn bữa cơm nhé, anh bảo vợ thịt con gà. Tôi nhìn anh Thịnh, nhìn cái vẻ mặt hèn hạ của anh ta. Tôi cười nhạt, gỡ tay anh ta ra khỏi áo mình. Anh Thịnh ạ, bát nước đã hất đi rồi thì không lấy lại được đâu. Anh về bảo với bác cả, cái nhà thờ to đẹp thế này mà lòng người chật hẹp quá thì tổ tiên cũng chẳng dám về ngự đâu. Tôi đóng sầm cửa xe lại. Về thôi dì, mình về khách sạn đón Tết với em Tèo. Chiếc Camry lăn bánh, để lại đằng sau đám bụi mỏng và những gương mặt thất thần, bẽ bàng của gia đình bác cả. Xe chạy ra khỏi cổng làng, băng qua cánh đồng lúa xanh mướt đang thì con gái. Gió xuân lùa vào mát rượi. Tôi nắm tay dì Bảy và em Tèo, cảm thấy lòng mình nhẹ tênh. Tôi đã tìm thấy cái Tết thật sự của mình rồi, không phải ở mâm cao cỗ đầy, mà ở ngay trong gói xôi lá chuối ấm nóng tình người này. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.